cho vào đây, có củ lên, trông rất là đẹp. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình nấu ăn của Phong Tranh. Và hôm nay chúng ta sẽ nấu một món dễ hơn những món mà tớ đã từng nấu. Món này có thể làm rất là nhanh và món này có thể làm sau khi các bạn đi làm về trong một ngày bận rộn. Tôm sú xào với tỏi, ăn với cả một cái loại salad mà tớ sẽ giới thiệu với các bạn, đó là salad rau chân vịt và cam. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Nếu mà là tôm sú thì ở trên sẽ tối màu có viền. Tiếng Anh nó còn gọi là tiger prawns bởi vì trông nó kiểu có vằn của mấy con hổ ấy. Khi mà các bạn ngửi cái mùi tôm này thì sẽ thấy ngay cái mùi như kiểu mùi nước biển, cảm giác như kiểu đang ở Đà Nẵng hay gì đấy. Khi đấy thì các bạn sẽ biết đấy là tôm tươi. Đầu tiên tôi sẽ bóc vỏ tôm. Dùng đầu ngón tay để đẩy vào từng đốt của con tôm một, nhưng không kéo ra hẳn, và để đến đoạn cuối rồi hẵng kéo ra như thế này nhé. Sau đấy chúng ta sử dụng một cái dao nhỏ và rồi khía tôm ra để lấy ra được cái ruột của nó bằng một que tăm, với mục đích là để dọn vệ sinh cho con tôm. Khi mà cắt thế này thì khi mà bạn đặt lên chảo nó sẽ nở ra sẽ rất là đẹp. Chúng ta sẽ thay cho bột ớt vào, xong rồi chúng ta cho một chút muối, không cần cho nhiều bởi vì tôm này là tôm biển nên là thực sự nó đã hơi mặn sẵn rồi. Cho một chút muối vào. Chúng ta sẽ dùng 3 đến 5 nhánh tỏi. Cách bóc tỏi nhanh mà tớ hay làm là tớ hay dùng một con dao xong rồi đập vào nó một cách nhẹ nhàng hơn, một tách để tách được cái vỏ nó ra. Việc dùng dao là một công việc mà tớ từng sợ nhất khi mà nấu ăn, nhưng mà nếu mà các bạn nắm được kỹ thuật của nó thì thực ra dùng dao còn dễ hơn là dùng chảo và dùng tất cả các thứ khác. Nên nhớ là cái thớt của các bạn nên luôn luôn có một cái khăn ướt lót ở dưới, bởi vì nếu không thì cái thớt nó sẽ bị trượt đi và các bạn có thể rất là dễ bị đứt tay. Nên cách dùng dao là các bạn để hai tay ở hai ngón ở đằng sau và ngón ở đằng trước, ngón giữa để ở đằng trước như thế này. Và khi làm như thế thì cái chỗ này sẽ hở ra. Đây rất là chỗ để tì con dao vào, như các bạn thấy thì nó sẽ là tì ra như này, sẽ không bao giờ có thể cắt được vào móng tay của mình cả. Nhiều người cắt như này, thực ra đây này không hề đúng, vì làm này trông người rất là ngại. Theo tôi nghĩ cách đúng của việc cắt là bạn phải đứng ngang như này, nghiêng người ra như này. Như kiểu bây giờ tôi có thể cắt, thậm chí tôi vẫn có thể nhìn các bạn, tôi vẫn cắt như bình thường. Chúng ta thái thêm một chút rau mùi để tí nữa cho vào trong tôm. Nấu món này rất là nhanh nên là chúng ta cần lửa rất là to, và để cho dầu nóng, cho bơ, cho tỏi vào và cho tôm vào ngay sau đấy. Cứ để đấy, nhìn nó khoảng 20 giây, không hề đụng vào nó, để nó tạo ra được một cái mặt cháy cạnh ở dưới. Như thế thì mới có vị cho tôm, khi mà bạn cắn vào sẽ có vị giòn rất là thơm. Chính vì tôm là tôm biển, thế nên là nó sẽ có vị tanh. Mỗi người sẽ thử một cách khác nhau, nhưng cách mà tớ dùng là tớ dùng rượu whisky mà tớ có sẵn ở nhà, đổ vào đây một chút, một tẹo thôi, không nhiều, nghiêng chảo và như thế lửa sẽ bốc lên và nó sẽ đốt đi cái cồn. Đấy, mùi thơm nó sẽ ám vào con tôm, và khi ám vào con tôm thì cái mùi tanh nó sẽ bị xóa đi. Tớ sẽ cho vào đây, trông rất là đẹp. Đợi một chút và chúng ta có thể lắc lên. Trong các món Tây làm thì người ta hay dùng rau parsley, tức là rau mùi Tây. Nhưng tớ là người Việt thế nên là tớ sẽ dùng mùi ta, tiếng Anh là cilantro. Các bạn nhớ là khi lắc chảo thì chúng ta cầm tay rất là chắc, nghiêng xuống, đẩy lên, thật ngược lại, lên xuống, đẩy lên, thất ngược lại, đẩy lên, thất ngược lại, đẩy lên, thất ngược lại. Như các bạn đã thấy thì nó không hề khó một chút nào cả, chỉ cần làm một lúc là nó sẽ quen. Tôm bây giờ trông rất là tươi và ngon rồi, để tắt đi thôi. Để cân bằng cho món tôm thì tớ làm một cái salad bằng rau chân vịt và cam. Đây là sốt salad của tớ. Sốt này tớ mua ở IKEA ở gần nhà. Nếu các bạn đi du học thì các bạn có thể chạy ra ngay IKEA và mua cái sốt này. Đây là cái sốt mà ở trong cái salad cá hồi của nó. Nhưng nếu các bạn ở nhà và các bạn muốn làm dressing của mình, như kiểu mayonnaise hoặc là Caesar salad hoặc là balsamic hoặc là gì cũng được, thực sự là chỉ cần làm một món salad để tạo ra một vị chua để cân bằng với cả món tôm này thôi. Món này click khá là đơn giản, chỉ cần đặt salad sang một bên và tôm sang một bên. Nếu các bạn thích ăn sốt thì có thể cho một chút kem vào trong cái chảo vừa làm tôm vừa rồi để đun lên và tạo nên một cái sốt rất là sệt ngon. Tôm chiên bơ tỏi là salad rau chân vịt.
Ăn thì cứ nghĩ là món Tây nhưng mà thực ra lại có một chút hương vị Việt bởi vì có rau mùi ở trong đấy. Và cái rượu whisky của tôi đã làm bốc hết cả mùi tanh đi, thậm chí có mùi rất là thơm. Để có một ngày làm việc hiệu quả thì ăn món này vào buổi trưa sẽ không bao giờ cảm thấy bị như kiểu nặng người. Và chúc các bạn thành công. Đừng quên follow và comment những món mà các bạn muốn tớ làm nhé. Hẹn gặp các bạn thứ tư tuần sau nhá. Hoặc là vào Insta Phong Tranh ấy, nhiều content hay cực.